Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for community because we believe our community thrives when we come together. We thank you for joining us each Tuesday evening at 7 p.m. on channel 56.10 and on Wednesday morning on channel 14.2. This is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating and inspiring our community. Today on our show, we have a very special guest coming all the way from Texas. Is Ms. HaiTrieu, who is a professor at the Texas University. Today, we would like to continue to talk about the issues that really matters to our community. And today is talking about youth health, mental health wellness and suicide prevention. Cảm ơn quý vị, khán giả của Little Saigon TV đã theo dõi chương trình Kiến thức, y khoa, gia đình và xã hội. Julie hân hạnh mời được hôm nay chị ông HaiTrieu lên đài Little Saigon TV. Chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội là chương trình OC Health and Education. OC nói tắt là chương trình là Our Community. Julie hy vọng cộng đồng của chúng tôi và tiếp tục có thời gian gặp nhau mỗi tuần, nói chuyện rất là cái thông tin rất là quan trọng cho quý vị. Hôm nay Julie sẽ nói chuyện về cái sức khỏe tâm thần cho mấy trẻ em. Mấy trẻ em là mấy cái youth of the community mà nhấn mạnh về nói về cái suicide prevention, làm sao mà mình được giúp cho mấy trẻ em đây. HaiTrieu, thank you so much for coming to the show. Hi, Julie. Thank you so much for having me. I've been waiting for this opportunity to chat with you. We have a lot of fun together. I want to thank you, the audience, as well, and all the people watching us out there in Orange County and possibly nationwide. Cảm ơn Julie nhé, với lại tất cả mọi người đang coi đài này. I'm looking forward to just having a heart-to-heart talk about mental well-being. I like to get away from mental illness. It's really mental well-being for our youth. 15 to 24 specifically is what I'm really passionate about, because it is a bit of a concern because the second leading cause for death for our youth right now is suicide. I know it's a scary word, but it doesn't have to be scary. We can talk about it, get used to it. That's my dream, is that our Vietnamese community would just get comfortable with talking about mental health. HaiTrieu hôm nay rất là mừng là được nói chuyện với chị Julie về sức khỏe tinh thần. HaiTrieu mong là cộng đồng Việt Nam mình sẽ một ngày nào rất là quen nói chuyện về sức khỏe tinh thần. Tại vì bây giờ đó mấy em trẻ 15 tới 24 tuổi đó, mấy em trẻ tự tử rất là nhiều. HaiTrieu không muốn sợ các phụ huynh, nhưng mà thiệt ra cái này là một cái bệnh rất là sợ cho phụ huynh. Tại vì lúc mà mấy em đi tới đại học mình đâu có thấy mấy em nữa. So hôm nay mà HaiTrieu cảm ơn tất cả mọi người đã mời HaiTrieu tới đây để nói chuyện về cái topic này nhé. Cảm ơn Julie nha. Chị HaiTrieu, cảm ơn chị HaiTrieu đã dành thời gian rất là đặc biệt hôm nay. Tại bữa nay là chị HaiTrieu từ Texas liên lạc với mình, phải không? Mấy tháng đây Julie rất mong được chị HaiTrieu lên đài, thì rất là hân hạnh được gặp hôm nay. Trước khi mình nói chuyện về suicide prevention, Julie hy vọng với khán giả của Little Saigon TV có một thời gian để cho hiểu, để làm quen với chị. Chị nói chút là gia đình của chị có mấy em trong nhà, chị làm việc gì trong cộng đồng của mình? Dạ vâng, cảm ơn Julie nha. So I'm 48. I'm a mom of 3. One just went off to college in DC. I have 2 at home, a 16 and a 12-year-old. So I'm right there in the trenches with you guys. But I've always been working with young adults. I've been a scout leader over 30 years. Liên đoàn Hướng đạo La Vang here in Houston is my second family. I've met quite a few Linh đoàn in California just from the international camp. So that's a big identity to HaiTrieu, is being a scout leader. And then secondly, I have been teaching at Sam Houston State University. I won a 6 years grant dealing with mental well-being. The Hawk Foundation from University of Texas really want to get away from just
talking about mental illness, but we want to just promote mental well-being, keeping the kids sound, mentally sound, right? What can we do in the community to keep them mentally healthy and sound? What else? Let's see. I love HaiTrieu nói thêm về cho người Việt Nam, khán giả Việt Nam của mình biết á, là chị HaiTrieu là trước nhất là người mẹ có 3 đứa em, mà cũng là một giáo viên cho cái trường San Houston, phải không? Và trong cái grant đó là cái gì đặc biệt chị? Dạ, cảm ơn Julie nha. Cái grant này á, là từ Texas á, ai cũng biết á, là cái bệnh tự tử á, nó rất là nặng, nhưng mà cái grant này họ muốn khuyến khích á, trong cộng đồng Houston á, khuyến khích làm sao á, để sinh hoạt với mấy em, để giữ cho mấy em vui vẻ, hạnh phúc, không có tới cái bệnh tinh thần. Tại vì lúc mà em hướng đạo sinh nào hay em trẻ nào bắt đầu bị bệnh tinh thần rồi, không có đủ tiền mà giúp mấy em, thì thà họ bỏ cái tiền it's a pretty big grant, rất là lớn, để mà giữ cho mấy em khỏe mạnh. Just làm những sinh hoạt trong hướng đạo đã làm rồi, với lại sinh hoạt như bình thường, nhưng mà muốn để ý về những cái tinh thần, như là có thể như là Houston tháng 3 này bị cái freeze, mình không có nghĩ nó ảnh hưởng cái tinh thần của mấy em, nhưng mà thực ra cái gì nó cũng ảnh hưởng cái tinh thần của mấy em, hay là nhiều việc bài học, cái class rank nó ảnh hưởng cái tinh thần của mấy em trẻ. So the Hawk Foundation nó muốn promote cái mental well-being thôi, chứ không có phải nói về cái mental illness không. Yeah. Okay. Well, HaiTrieu, thank you so much for sharing so much information about who you are as as a mother first and a professor, but also a community leader in helping all of our youth to prevent suicide and promote mental wellness. I do want you to share a little bit about that you're also the founder of the TALKandMEND organization. Is that correct? Can you tell us a little bit about that part of who you are? Yes. So TALKandMEND is a grassroots movement. What happened was during the COVID, we couldn't actually do activities for the youth, right? So we took it to become a movement of just bringing awareness nationwide, just start talking about it. We're not therapists. I'm not a therapist. I'm a sociologist. I'm a bridge maker, right? I just want to talk about it and then encourage people to get help if needed, right? Because in the Vietnamese community, we're okay saying, hey, I need to go to a doctor's appointment, right? But nobody's willing to say, hey, I gotta leave, I have a therapist appointment. That's the kind of comfort that I want to get to, is, hey, it's okay to say I'm struggling, right? COVID brought that out of all of us. So TALKandMEND, it's like the name, talk, and then hopefully we'll mend from it. Make it just a normal daily thing. That's my dream and hope, is that mental health doesn't have to be a stigma and a taboo. Cảm ơn chị HaiTrieu chia sẻ về cái chương trình của TALKandMEND. Thưa quý vị khán giả của Little Saigon TV, hôm nay Julie hân hạnh có thời gian nói chuyện với chị HaiTrieu về cái chương trình của TALKandMEND. Chị có người là sáng lập ra cái chương trình đây là chú ý là giúp cho cộng đồng của mình, để cho mấy trẻ em, đặc biệt để cho giữ sức khỏe tâm thần. Nếu quý vị muốn hiểu thêm về thông tin về cái TALKandMEND về chị HaiTrieu đó, xin lên cái mạng website đó là TALKandMEND.org. Một lần nữa là Talk là TALKandMEND.org. Cảm ơn quý vị hôm nay có thời gian nói chuyện với chị HaiTrieu. Chị HaiTrieu, being a person that has children who are teenagers and young, one child that you said is going to college. What does mental health wellness mean to you as a mom when you have teenagers at this impressionable age, and maybe also an age that we as parents have to monitor a little bit more closely on their mental wellness? That's a great question, Julie. I'm very fortunate that I am currently working on TALKandMEND, because it's helping me as a mother. It's helping my own home, right? Just a little backstory. I lost my dad right before COVID. And so I hit grief really badly, and I was trying so hard. I was being super mom, like 3 meals a day, snacks in between, taking care of my mom. 11 p.m. I would go there to sleep at my mom's house, and I would just crash from just pure exhaustion.
So TALKandMEND has actually personally helped me in my own life because I actually had to go to therapy to get out of the depression that I dug myself in, which is actually normal after grief, right? However, I learned so many tools that I want to share with people. Like there's so many things I didn't know about myself. It's really evaluating how I grew up. And I utilize those tools in my own parenting. So some of the things that I've started implementing, because we always think about high school kids, but I currently have a 7th grader, right? I have... HaiTrieu, after the commercial break, I will definitely want to learn a lot more about your personal journey. Oftentimes when we develop these organizations, we develop with a mindset to help the community. But I love what you said, that it also helps to serve yourself and your families, because I think it makes it even more meaningful. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với chị Nguyễn Thị HaiTrieu về cái sức khỏe tâm thần của mọi trẻ em. Sau vòng quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với chị HaiTrieu. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. Today on our show, we have HaiTrieu, a professor in sociology, but also the founder of TALKandMEND organization that is focused on helping the youth of America to maintain and preserve their mental health and wellness. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Hôm nay Julie thì có thời gian nói chuyện với chị Nguyễn Thị HaiTrieu để tra về cái sức khỏe tâm thần của mỗi trẻ em. Trước phần quảng cáo, chúng tôi có thời gian gặp chị HaiTrieu, hiểu về cái công việc của chị, về thêm nữa là hiểu là lý do tại sao chị HaiTrieu tạo được cái chương trình TALKandMEND. Chị HaiTrieu, thank you so much for being on our show and giving us a quick introduction of who you are as a mother and as a person who has developed this program called TALKandMEND. Before the commercial break, we just had the opportunity to talk about your personal journey on the reason of why you developed this organization and this project, and also how it has helped you personally, and also your motherhood. Can you tell us a little bit and continue that conversation? Yes. So I hit depression after grief, and it would hit right during COVID. A friend of mine helped me to see some of the losses I had. I had lost my father. During COVID, I lost my freedom, just like everyone else. And I also, at the time, lost my identity as a professor because I took a break so that I wouldn't expose myself to COVID, because I am now a caretaker of an 81 years old woman. So I had a lot of losses during that time. And so I was trying so hard to be the perfect daughter, the perfect mom. And I just fell apart. A few months after I lost my dad, I just fell apart. And so the journey on TALKandMEND actually helped me personally. I was talking about mental health, mental well-being, getting rid of the stigma of of therapy. So it would be tough if I'm saying that stuff and I'm not doing it myself. Yeah. I hit it low and I'm just going to go do it. I'm going to go find a therapy. It was the best thing that happens. It really was. It's not just you sitting there talking about all your stuff. I learned so many skills that has helped us as a family and as a mom. For example, if I'm in a conflict with my kids, I've learned to say I feel. I taught my children how to say I feel instead of you make me do this, you make me feel like this, you do this. So it was a lot of techniques. Other things that I've learned is I'm a people pleaser, just learning that and learning how to say no. My therapist had to help me, teach me how to say no. So there's just so many things on the journey that I'm learning, even daily, every morning now with my 7th grader. As I'm driving to school with him, I tell him, what is our mantra today? What are we going to say? And just the reframing his head, I can do anything I set my mind to do. It's something I just learned, is when your thoughts drive your action. So if you perceive things this way, then you'll be able to accomplish it.
If I perceive that no one likes me, I'll just stay in my room. If I stay in my room, it will reinforce the fact that no one likes me. So it's a vicious cycle. So many things I learned from therapy, I'm able to implement that as a mom. Cho các mấy bác lớn tuổi ngoài đó, HaiTrieu đó, sau khi HaiTrieu mất bố HaiTrieu 2020 á, trước Covid á, HaiTrieu cố gắng làm một người mẹ, một người con gái perfect, là không có gì sai, không có gì thiếu sót hết. HaiTrieu cố gắng để làm cho mẹ rất là vui vẻ, nhưng mà cố gắng hết sức rồi tới 11 giờ đêm nào HaiTrieu cũng khóc hết, tại vì bạn cảm hả? Cố gắng quá. Dạ, Julie hiểu không? Julie hình như cũng mất một người mẹ, cũng struggle với cái này rồi. Mình cố gắng quá, mình chịu không nổi. So nó tới một lúc nào HaiTrieu nói thôi bây giờ mình cũng phải đi therapy, chứ lúc nào HaiTrieu cũng cứ khóc hết á, nó mệt quá rồi. Trong lúc mà HaiTrieu đi bác sĩ tinh thần á, HaiTrieu học rất là nhiều skill để mà không có phải cho mình không, mà cho cả gia đình nữa. Tại bây giờ HaiTrieu có thể dạy mấy em trong nhà những cái skill mà HaiTrieu học trong therapy. Therapy không phải là mình ngồi đó mình nói cái này cái nọ, họ dạy mình những cái skills. Thiệt ra HaiTrieu khuyến khích mọi người đi therapy để học mấy cái skill này. Tại vì những cái gì mình suy nghĩ á, nó quay lại, nó ảnh hưởng cái action của mình. Right? So mỗi buổi sáng bây giờ, even mấy đứa con HaiTrieu cố xài những cái skill này HaiTrieu học trong therapy. Sáng HaiTrieu nói với con mình, con có thể làm mọi thứ được nếu mà con cố gắng, con có thể làm mọi thứ được nếu mà con cố gắng. So để mà cháu cố gắng trong trường, chứ còn nếu mà mình nghĩ cháu là út trong nhà, nếu mà cháu nghĩ là cháu không có bằng hai anh chị lớn á, cháu út của HaiTrieu không có muốn cố gắng nữa. Nên những cái này nó ảnh hưởng mấy em. Nhưng mà HaiTrieu rất là mừng là mình đi therapy cho mình, mà mình học được những cái skill này, mình có thể dạy cho mấy em mình. And then that's my own journey on TALKandMEND and how it affected me, and I'm really happy and blessed for it. Like if I could, I'm going to go back for more therapy so I can get more psychoeducation. It's such a learning process, Julie. Well, thank you, HaiTrieu, for being so open and so honest about your personal journey. As you and I know, in the Vietnamese community, we don't always talk about, the challenges. Many of us like to talk about how great we are and all of our accomplishments and all the degrees that we have. But I think, the reason why you and I are here today is because we want to start this conversation in the Vietnamese community to understand that, when we are not feeling well, many of us are okay calling in sick. Or sometimes when someone is having a hangover after a Super Bowl party, they're okay with calling in sick. But when someone is struggling from a mental health, crisis, many of us feel so guilty. And we try to, put our best face forward and continue to go to work. And that's one thing that the reason I want to do this show is I want to remind everybody that it is okay not to be okay. But more importantly, it is okay to call in sick when you're not feeling mentally well. Afford yourself some time to take a little break. And, there are days where my son is not feeling well, and I would tell my husband, mommy and son are going to have a day out today, and we're going to call in sick. And my husband gets mad and says, oh, but he has homework to do. He's going to be behind in school. I said, but if he's not his best, he's not going to do well, and he's very emotional that day. So I think that's one thing about it is I really want to hit home with the community that this is a very important topic to us. Thưa quý vị khán giả của Little Saigon TV, hôm nay Julie Diệp có thời gian nói chuyện với chị Nguyễn Thị HaiTrieu. Chị Nguyễn Thị HaiTrieu là một người sáng lập ra cái chương trình là TALKandMEND. Mình là cái talk là nói chuyện, có thời gian nói chuyện. Mend là làm sao mình sửa cái khó khăn của mình làm sao mình giúp đỡ cho mình với giúp đỡ cho mọi người trong xung quanh. Julie hy vọng chương trình hôm nay khuyến khích cho quý vị khán giả của người Việt Nam của mình, trong cộng đồng Việt Nam của mình là chừng nào mình không có khỏe, mình có căng thẳng quá, hay mình không có thấy mình có sức làm việc thì đừng có quê, mình phải gọi trong văn phòng để cho mình nói ok bữa nay mình không đi làm được. Nếu mình bệnh thì mình luôn luôn mình gọi sếp, mình nói bữa nay mình làm không được. Chừng nào có Julie cũng giỡn lên nói là cũng có nhiều người let's say có cái tiệc Super Bowl
uống bia uống rượu nhiều quá mà bị say và ngày mai cái nhức đầu, thì họ cũng gọi cho văn phòng và nói là ok, I can't go to work today, không có đi làm được. Mà tại sao quý vị, chừng nào quý vị có căng thẳng quá, có rất nhiều bị mặc cảm, tại sao mình không có nên gọi trong văn phòng hay gọi cho sếp của mình nói là bữa nay mình không có khỏe, mình còn nghỉ một ngày. Thì Julie khuyên quý vị, chừng nào quý vị không có khỏe hay mình thấy căng thẳng quá, hay một cái gì mà Julie có nó kêu bằng exhaustion, giống như chị HaiTrieu nói, nhiều người mà làm việc trong nhà, cái người mẹ hay cái người sếp hay cái người làm việc gì đó, mình rất là căng thẳng, thỉnh thoảng mình cũng cần phải một ngày nghỉ. Sometimes còn bác sĩ viết cho nghỉ cái tuần cũng có. Thì quý vị chừng nào quý vị có thời gian đi bác sĩ tâm lý, bác sĩ tâm thần, mình thấy là không phải cái đây là mình yếu, mà tại là mình có sức mạnh, mình mới đòi hỏi cái sự giúp đỡ của mọi người. Chị HaiTrieu, thank you so much for allowing me to push this topic in our community and have this conversation with you. And most of all, for you to be so honest and open with your personal journey. I learned so much through you too, that, you know, a lot of times when we do therapy, we get to share this project and all the lessons we learn with our children. So if you can answer briefly, because we're going to go to commercial break, but what is that one message you want to deliver to the Vietnamese community? I just want to end the stigma surrounding mental illness, right? It's okay to say, I'm going to go therapy now. I got to go, right? It's okay. It's not a big deal. It's like going to any doctor. That's my one message. Nói tiếng Việt Nam, chào khuyến khích cho người Việt Nam của mình. Nếu mà HaiTrieu có thể nói một message là HaiTrieu mong là một ngày nào mình có thể nói bây giờ HaiTrieu phải đi nhá, tại vì mình phải đi bác sĩ tinh thần hả, không có mắc cỡ gì về cái chuyện những cái bệnh tinh thần hết. Đó là cái mà mong ước của HaiTrieu. Thank you so much chị HaiTrieu. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với chị HaiTrieu để nói thêm về thông tin quan trọng đó là giữ cái sức khỏe tâm thần cho mọi trẻ em, and đó là cái bằng suicide prevention for our teenage. Cảm ơn quý vị khán giả. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. Today on our show, we have HaiTrieu from Texas to talk to us about the importance of suicide prevention. She is a founder and the lead of TALKandMEND, an organization dedicated to helping teenagers and our community destigmatize some of the mental health words and the conditions and the services that are aligned to it. So we definitely hope that you will have an opportunity to continue to talk to us. And before we go further, I want to mention to you that during COVID, she also mentioned that there was over an 800% increase on people throughout the nation accessing the suicide hotline. And that number, once more, is 800-273-8255. If you are having some challenges and some difficulties, you know, I want you to be able to have someone to talk to. And again, please give a call at the suicide prevention hotline. That's 800-273-8255. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Hôm nay Julie có thời gian rất là đặc biệt nói chuyện với chị Nguyễn Thị HaiTrieu về cái suicide prevention cho giúp mà trẻ em. Trước phần quảng cáo, chúng tôi có thời gian nói chuyện với chị HaiTrieu về cái làm sao therapy đã giúp cho chị, để cho personally lúc mà chị mất người bố đó, mà thêm nữa là làm sao đi therapy giúp được cho cổ có khả năng giúp thêm người trong cộng đồng Việt Nam của mình. Chị HaiTrieu, cảm ơn chị HaiTrieu đã tiếp tục nói chuyện với Julie ngày hôm nay. Thank you, Julie. Yeah, I really want to share with you some of the statistics that happened during COVID. Okay. So, no one knows this, but the suicide death has now exceeded car fatality. So, car fatalities, I think, is in 33,000 plus accidents in 2019. Suicides in 2019 was over 47,000 deaths.
we talk about car accident, we see billboards out there about buckle up, driving safely, but we don't see billboards out there about these hotline numbers, these hotline crisis number that to prevent suicide, right? Yes. In 2019, the same year, 33,000 versus 47,000, wow. right? When it talk about car accidents, 33,000 and suicides, 47,000. In 2020, during COVID, suicide actually went down. Why? We're speculating is potentially it's because people were paying attention to mental health, yes. right? The hotline crisis, Julie, went up 891%. Wow. Right? That's maybe it works to talk. That's all we need, right? Mm-hmm. So that's why we're here today, Julie, is we're talking about it. I want us to get comfortable with it and not shy away from the word, because it helps just to let that pressure out. Like it's a cooker pressure for our children, right? They got so much going on in school, the pressure to be perfect, the pressure to get A's, the pressure to, one of my essay entries even says the pressure to make the perfect bún bò Huế, Julie. It's like this pressure for young adults is immense. The pressure to speak perfect Vietnamese, the pressure to be American when they're outside, the pressure to be Vietnamese when they walk in the door, right? So all these pressure, just talking about it, somehow I'm speculating that's the decrease. Is mental health awareness is a big deal, and it's working. Yes. It's decreased suicide. So that's my big thing, is get comfortable. There's nothing wrong with it, because if you're uncomfortable talking about it, how can the kids come and talk to you and say, Mom, I don't want you to be scared, but I've been thinking about suicide, yes. right? It's very common, right? If you're like, oh, they're not going to come talk to you, yes. right? So that's my big thing. And so suicide prevention first starts off with just knowing the signs. So there's a lot of organizations out there. Julie just mentioned the crisis hotline, which is available in all languages as well. Cho HaiTrieu nói tiếng Việt một chút là trong 2019 mấy car accident là chết từ bị tông xe là khoảng 33.000, nhưng mà chết vì tự tử là hơn 47.000. Các phụ huynh ơi, các bác ơi, tự tử nhiều hơn là chết tại vì car accident là tông xe. Nhưng mà cộng đồng Việt Nam mình không bao giờ nói về cái này, tại vì mình thấy là xấu hổ quá. Nhưng mà HaiTrieu muốn khuyên các mọi người á, mình phải nói về những cái bệnh này, tại vì thiệt ra nó giúp mấy em. Tại sao HaiTrieu nghĩ như vậy? Tại vì 2020 đó là trong lúc Covid á, cái tự tử nó lại xuống tới 44.000, nó bớt đi 3.000. Tại sao? Không có chắc, nhưng mà HaiTrieu nghĩ là tại vì á, bây giờ các em trẻ, các phụ huynh nữa, các bác bắt đầu hiểu về tinh thần, sức khỏe tinh thần. So bây giờ cái hotline crisis trong lúc Covid á, họ được nhận hơn 891% phone call, nghĩa là rất là nhiều, ai cũng bắt đầu gọi hết. Bây giờ họ hiểu cái ở một mình nó rất là lonely, nên HaiTrieu nghĩ là nó giúp các em với các người lớn nữa, chứ không phải là mấy em tự tử không nhé Julie, mọi người nữa. So mình chỉ cần nói chuyện như bình thường, tại vì các em có thể là mấy em suy nghĩ về cái này. 1 trong 53 high school student, 1 in 53 student has attempted suicide. 1 in 53, right? That doesn't mean they succeeded, but 1 in 53. So 1 trong 53 em đã thử tự tử. Mấy em high school, 1 trong 53 em đã thử tự tử. So mình cần nói về những cái bệnh này, tại vì nó sẽ cứu các em mình, right? Mình nói về học giỏi, giữ sức khỏe, nhưng mà mình không có nói về cái này nó control cái body. So that's all. That's my big message. Let's just start talking about it. Let's get comfortable. There's nothing wrong with it, right? If you can just talk about it, the pressure goes away. Well, HaiTrieu, I think that's one thing that you mentioned today about, the increase, the significant increased use of the crisis hotline, going up 891% during COVID. And
for us, obviously there's not a study right now, but you can see that correlation that, talking to somebody helps reduce that number. I think during COVID, what it also mentioned for all of us is that everybody, you're not alone, that we're all experiencing isolation, that, oftentimes when someone has depression or has suicidal ideation, they always feel like they were alone. And I think, what COVID did was letting everybody understand and even have that taste of what alone feels like. And many people were struggling and are struggling. And the number to call for the suicide prevention hotline is 800-273-8255. Một lần nữa, số điện thoại liên lạc cho Suicide Prevention Hotline là rất có đủ ngôn ngữ. Số điện thoại là 800-273-8255. Một lần nữa là 800-273-8255. Trong bữa nay chị HaiTrieu nói đó là chừng nào mình có người nói chuyện, chỉ có người nói chuyện thôi là có thể giảm ra về cái suicide, đó là để có thể giúp được về suicide prevention. Tại nhiều lúc đó, cái người nào mà mặc cảm hoặc có khó khăn á, chỉ cần có một người nói chuyện thôi. Chừng nào không có người thân thiện nói thì cũng có cái hotline, luôn cũng có một người nói chuyện. Ở trong quận công của mình cũng có cái số điện thoại của Nami là cũng là một cái nó ghi bằng cái warm line. And chị Anh Đào á, là một cái người chính ở đó, là chị Anh Đào là cũng trong một cái nhóm nó ghi bằng là Vietnamese American Mental Health Association, chị Anh Đào. And chị Anh Đào á, là rất là dễ thương, and cũng có lên đài Little Saigon TV với Julie qua rồi. Thì Julie cũng muốn nhắc nhở với quý vị á, là cũng rất có nhiều người nói chuyện về chừng nào quý vị có nhiều cái khó khăn. Julie cảm ơn chị HaiTrieu đã có thời gian hôm nay nói chuyện về cái quan trọng cho giữ cái sức khỏe tâm thần của mỗi trẻ em. Hôm nay chị HaiTrieu là có nhắc nhở quý vị là chừng nào mình có thời gian mình nói chuyện về con của mình, về nói chuyện để cho họ không có thấy mắc cỡ, được chừng nào họ không có khỏe hoặc khó khăn thì phải nên tới bố mẹ. Chừng nào không có tới bố mẹ được thì có thể nói chuyện với bạn bè. Chừng nào không có nói chuyện với bạn bè thì cũng phải nên gọi cái hotline. Julie, I'm so excited to have you here, and we're going to continue our conversation after the commercial break. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Sau phòng quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với chị Nguyễn Thị HaiTrieu về chương trình của TALKandMEND. Cảm ơn quý vị. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714-898-0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. Today we have a special opportunity to talk to HaiTrieu from TALKandMEND. And this is our last part of it, and we want to emphasize the importance of empowering our community and making sure that we share available resources that are able to help our teens and also our parents and our trainers. HaiTrieu, thank you so much for being on our show today and talking so candidly about mental health and destigmatizing all the words that we're talking about, suicide, tự tử, and all of these words that a lot of people are afraid to talk about. And I just want, for you to share some of the upcoming events that TALKandMEND is doing and other resources that are available to parents and us as providers. So first of all, if you would like, especially young adults, we are currently doing a live session really at every Sunday, 7 p.m. Pacific Standard Time. So with a therapist, right? She's actually from your area in the Orange County. So we go live every Sunday, 7 p.m. Pacific time. And it's dealing with different topics that youth are dealing with. Last week was pressure to be perfect. This week is parents' pressure. So we do it short, 30 minutes, because we don't have that much time, right? The youth are all studying on a Sunday night. And then secondly, I like to leave the show empowering everyone to take this into their own hands. I took a class called Mental Health First Aid Training, because remember, I'm a sociologist. I'm an educator, right? I have no rights really to talk about all this. My only
skill is that I'm a bridge maker. I like to bring different people together and be a change maker. But I took a mental health first aid training recently. It's a 6 hours class on Zoom. I'm going to be a trainer. But every single parent, leader, coach, teacher, police officer, fire officer, all your pathologists, Julie, can benefit from this mental health first aid training. I really encourage that for our community to receive this training, because that you can see the signs when our youth are struggling, right? There are signs, and it empowers you to do something about it. Because, you know, we can talk about all this, but we feel helpless, right? So HaiTrieu khuyến khích đó là mọi người, nhất là mấy trưởng, mấy thầy giáo, những leader trong cộng đồng Việt Nam mình lấy cái mental first aid training này, để nó là 6 tiếng thôi nhưng mà nó có thể cứu nhiều em trẻ. 6 tiếng nhưng mà mình có thể học được nhiều thứ lắm. So HaiTrieu sẽ thành là một người trainer về cái skill này, nhưng mà trong Cali á cũng có rất là nhiều trainers out there để có thể giúp cộng đồng ở Cali, ở Orange County specifically, how to spot the signs and just be empowered to ask, are you okay? All right. So that's my second take from this chị HaiTrieu nói là chủ nhật lúc 7 giờ tối có một cái chương trình live stream cho mấy trẻ em. Nói thêm về cái chương trình đó đi. Dạ vâng, mỗi Chủ nhật right now á, 7 giờ chiều bên Cali đó là có một bác sĩ therapist nói chuyện với mấy em trẻ trong đại học hay là high school về những cái topic như là phải học làm sao để làm cho bố mẹ hạnh phúc, hay là phải làm sao để cho cái này nọ. Nhưng mà những cái này nó để cho mấy em nói chuyện ra, với học thêm skill để mà mấy em đỡ bị bệnh đầu óc. Dạ, so cái đó là nếu mà phụ huynh có mấy em trẻ đó, cái này là trên Instagram 7 giờ chiều Chủ nhật ở bên Cali đó, cái này là live, so không có phải sign up gì đó Julie ơi, chỉ là mấy em biết mà Instagram live 7 giờ chiều. Dạ. Ok, cảm ơn chị HaiTrieu. Alright. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay chị Nguyễn Thị HaiTrieu nói về cái chương trình rất là đặc biệt, 2 cái chương trình. Một cái chương trình nhất là mỗi chủ nhật 7 giờ tối Pacific Standard Time trên Instagram đã có một cái chương trình để cho giúp mà trẻ em được tham dự. And then thêm nữa, chị HaiTrieu nhắc nhở quý vị, chừng nào quý vị làm trong một cái người phụ huynh, mình làm trong nghề, mình phải nên đi nó kêu bằng một cái training. Cái training đó một lần nữa là mentalhealthfirstaid.org. Nếu quý vị muốn hiểu về sức khỏe tâm thần, làm sao mình giúp cho cộng đồng của mình, với nhất cho trẻ em trong cộng đồng của mình, đó là nên học cái đó. Nhưng chị HaiTrieu, Julie có một cái hỏi là OC Autism Foundation. And trong OC Autism Foundation là mấy trẻ em bị triệu chứng là tự kỷ, mà Julie biết là nhiều gia đình mà có em bị tự kỷ, nó có là một cái gì nó kêu là comorbidity. That means chừng nào em có tự kỷ trong gia đình thì có thể có nhiều người cũng bị mặc cảm, có bị anxiety, có bị depression, có bị ADHD, đủ thứ hết. Thì Julie biết là rất nhiều phụ huynh mà trong nhóm của Julie cũng cần mấy cái training đây. Thì Julie cũng cảm ơn chị HaiTrieu đã cho chia sẻ cái chương trình hôm nay. Julie, sau phần bữa nay Julie sẽ liên lạc cái organization đó, tìm cái training. So nếu quý vị muốn thì Julie sẽ để thông tin thêm trong OC Autism Foundation cho tiếp tục giúp cho quý vị. Chị HaiTrieu, thank you so much for being a part of this show. You've been so helpful. I know we still have a few more minutes, but I want to just kind of give you this floor, the opportunity to talk about and to remind our community the importance, well, first of all, what mental health is, and the importance of why we need to do suicide prevention, because sometimes the signs and symptoms are not very obvious. So, for me, I was passionate to start TALKandMEND, not just because of mental health, but I saw the difference from our research when we started this grant, that why is Vietnamese more depressed than Chinese? Oh, really? Why are our youth more depressed than Chinese? That's really what got me started on this, Julie. Okay. It's like, why? So I'm learning as I go along, but I'm learning about intergenerational trauma, the stuff that we picked up from our parents. Yes. Right? I'm passionate about the kids,
And when I saw those statistics with my own eyes, it's what we did for our grant was we did a pre-evaluation of our youth in the Houston area. And when I saw that, I was just like, why? We're all Asian, we're all pushing them hard to do school, we're all messing them up, but why are they a little bit more depressed? We inherited more than we think. The Vietnam War might be over physically, but it's not over in their heads, right? For our parents, it's still there, it's here. Like, I was a boat refugee. Some of the stuff I do is because I had to flee Vietnam. So our kids are inheriting the Vietnam trauma. And that's, to me, is what needs to be said as well, right? So that's my passion, is just getting the word out there. I didn't want to bring it up too much because I really want to talk about suicide prevention. But my second thing is our community have deep scars. Yes. Deep scars. I want to uncover that and talk about it, because or else we're just going to continue this trauma and pass it on to our kids. I already am learning. I'm passing on some of my trauma to my children by the way I behave, right? Can you explain that again in Vietnamese for our audience? Yes. Lúc mà HaiTrieu bắt đầu được cái grant này 2019 á, đại học của HaiTrieu, bà chair của HaiTrieu bắt làm một cái study. HaiTrieu mới thấy là mới hỏi tại sao những em trẻ trong Houston từ 15 tới 24 tuổi bị cái bệnh buồn, depression nhiều hơn mấy em Trung Quốc. HaiTrieu không biết tại sao, HaiTrieu mới bắt đầu tìm hiểu thêm. HaiTrieu mới biết là intergenerational trauma là những cái Julie có thể dịch trauma cho HaiTrieu không? Julie? Well, no, but you can go ahead and kind of talk about that. But, you know, HaiTrieu, thank you so much for, you know, talking about and just mentioning that too, because, you know, intergenerational trauma is something that is relatively new conversation in the Vietnamese community. And I thank you for introducing that, but definitely we'll have more opportunities to talk to the community more about all the things that we can do to come together. Cảm ơn chị HaiTrieu đã hôm nay nói chuyện với Julie để nói chuyện về cái sức khỏe tâm thần của mỗi trẻ em, là quan trọng làm sao mọi phụ huynh cũng có rất nhiều khả năng để cho giúp em. Mà thêm nữa đó là cũng nhắc nhở quý vị đó là sức khỏe tâm thần á, là không phải là bị mặc cảm hay bị khó khăn hôm nay thôi, mà tại cái khó khăn của bố mẹ của mình, khó khăn của mỗi người mà đi vượt biên cũng ảnh hưởng cái sức khỏe tâm thần của mình với con của mình trong năm đây. Thì mình Julie với chị HaiTrieu với rất nhiều bạn trong cộng đồng Việt Nam của mình cũng muốn có nhiều cái cơ hội gặp nhau để cho bằng sao để cho mình giúp được cộng đồng của mình, làm sao mình giữ cái sức khỏe tâm thần của người Việt Nam của mình. Julie hân hạnh cảm ơn quý vị đã tiếp tục ủng hộ chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Cũng cảm ơn chị HaiTrieu một lần nữa để cho lên đài hôm nay. Julie hy vọng quý vị khán giả nhớ giữ sức khỏe tâm thần, làm sao mình phải tiếp tục theo dõi cho con của mình để cho mình làm nó bằng cái suicide prevention. Julie chúc quý vị rất nhiều sức khỏe và hạnh phúc. Cảm ơn quý vị. Cảm ơn Julie.